La cité de Shiloh. Các em có bao giờ thấy ai làm điều xấu chưa? Samuel đã từng nhìn thấy. Cậu ấy sống ở một nơi mà đúng ra tại nơi đó không thể nào có người làm điều xấu. Đó chính là đền tạm của Đức Chúa Trời ở tại thành phố Silo. Đền tạm là nơi thờ phượng Đức Chúa Trời. Chúng ta hãy xem làm sao cách đây hơn 3.000 năm đền tạm đã trở thành nhà của cậu bé Samuel nhé. Trước khi Samuel được sanh ra, mẹ cậu là bà Anna rất muốn có con. Trong một lần đi lên đền tạm, bà Anna đã cầu xin Đức Chúa Trời về điều này. Bà cầu nguyện tha thiết đến nỗi đôi môi của bà rung lên. C'est à toi qu'il reviendra. Je te le présenterai devant ce tabernacle et il consacrera toute sa vie à te servir. Je te le promets, Seigneur. Je te supplie, Seigneur, fais que j'ai un fils. Donne-moi un fils, accorde-moi ce bonheur. Vì thế, thầy tế lễ thượng phẩm là ông Heli tưởng rằng bà đang say rượu. On n'y tient pas des discours de folle. Passe ton chemin. Mais je... Va-t'en, je t'ai dit. Je ne suis pas ivre. Ou si je le suis, c'est de triste. Nhưng khi biết bà đang rất buồn não, thì ông Heli đã chúc phúc cho bà rằng nguyện Đức Chúa Trời của Israel nhậm lời nàng đã cầu xin. Oh, excuse-moi et écoute-moi. Va en paix, et le Dieu d'Israël exaucera tes prières. Il le fera? Oui, il n'y a pas de raison. Bien sûr, il fera de son mieux, j'en suis sûr. Merci bien. Vous êtes Élie, le grand prêtre. Je sais que Dieu fera honneur à vos paroles. Sau này, khi sanh được Samuel, bà Anna hạnh phúc đến tột độ và bà nói với chồng mình là ông Elkana rằng ngay sau khi Samuel dứt sữa, em sẽ dẫn con lên đền tạm để phục sự Đức Chúa Trời tại đó. Và bà đã làm như thế. Pourtant je sais qu'à son appel, tu partiras servir le Seigneur. Tu me quitteras, mais dans ta mémoire, tu garderas ces mots remplis d'espoir. Mon cher enfant, où que tu sois, je te bercerai toujours dans mon cœur. Dans tes prières, je serai là, tout près de toi avec le Seigneur. Cher enfant, tant attendu, j'ai si longtemps prié le Seigneur qu'un jour le ciel m'a entendu et exaucé mon vœu de bonheur. Phinéas? Oh, mais où sont-ils encore, ces deux-là? Hophni? Phinéas? Oh.
Je ne peux tout de même pas tout faire tout seul. Phinéas. Ah? Lúc ấy, cậu bé Samuel chỉ có thể mới 4 năm tuổi. Il y a si longtemps, votre promesse s'est réalisée. Son nom est Samuel. Il a été élevé et éduqué selon les lois du Seigneur. Il sera tout entier à votre service. À mon service? Oui. Il va vivre ici et servir Dieu tous les jours de sa vie. C'est le vœu que j'avais fait si Dieu m'accordait un fils. Oh, bien, un garçon comme lui me sera bien. Alors gardez-le, je vous le demande. Ainsi, j'aurai tenu ma promesse. Ce sera un grand honneur de vous servir. Je viendrai te voir chaque année à la même date. Mère, je servirai Dieu tous les jours de ma vie. De l'autre côté de ce voile se trouve l'arche d'alliance. Elle renferme les tables de pierre que Moïse a reçues du Seigneur. Tu ne dois jamais y pénétrer, Samuel. Moi seul y suis autorisé, car là se trouve la demeure du Seigneur. Comprends-tu cela? Lúc này, ông Heli đã lớn tuổi, còn các con trai của ông là Hophni và Phinehas thì không thờ phượng Đức Giê-hô-va một cách ngay thẳng. Họ thậm chí làm chuyện vô luân với những người phục vụ tại đền tạm. Các em nghĩ ông Heli sẽ làm gì đối với hai người con trai của mình? Ông xử phạt họ và không để cho họ làm những điều xấu đó nữa. N'écoutez pas ce qu'il dit, père. Il fabule. Allons, allons, allons. Je suis certain que mes garçons ne voulaient pas faire le mal. C'est tout ce que tu trouves à me dire? Ou bien... Je ne reviendrai plus jamais dans ce tabernacle, crois-moi. Souviens-toi de ce que je te dis, Élie. Je n'offrirai plus jamais de sacrifice à Dieu. Hophni, Phinehas, qu'est-ce que c'est que cette attitude? Ce n'est qu'un vieil égoïste, père. Ne nous faites pas de reproches. Oh, quelle journée! Une femme qui pleurniche, un homme en colère et des enfants qui désobéissent. Cậu bé Samuel của chúng ta lớn lên tại đó. Au travail, c'est le moment de faire les corvées. Attention! Cette eau n'est pas là pour abreuver les chevaux, c'est pour le lavoir. Và rất có thể là cậu biết những chuyện xấu mà các con trai của ông Heli đã làm. Si jamais ton père se réveille. Chut! Il se réveillera pas. Tu vas vraiment nous montrer l'arche d'alliance? Vous allez voir. On va passer par derrière. Élie! Élie!
Elle est là, juste derrière. Ah, Père s'est réveillé. Allons-nous-en. Vậy Samuel có làm theo gương xấu của họ không? Non, pas du tout. Il voulait voir Không, l'arche. cậu tiếp tục làm điều đúng như những gì cha mẹ cậu đã dạy. Tuy nhiên, không có gì lạ khi Đức Giê-hô-va nổi giận cùng với ông Hê-li. Ngài thậm chí còn sai một tiên tri đến báo cho Hê-li biết Ngài sẽ trách phạt gia đình của ông và đặc biệt là Ngài sẽ phạt hai người con trai xấu xa của ông. Samuel tiếp tục phục vụ tại đền tạm cùng với ông Hê-li. Samuel. Maman. Mère. Samuel. Oh, Samuel, comme tu as grandi. Donc il refuse de les punir. Eli est un brave homme. Seulement, il ne sait plus quoi faire. Tu vas revenir à la maison. Et ta promesse, mère? Le Seigneur me pardonnera si ce que tu dis est vrai. Non, mère. Je veux servir le Seigneur. Bien. Je dois m'en aller maintenant. Je le sais. Une année, ça passera très vite. Je t'aime, mon fils. Rồi bỗng một đêm nọ, khi đang nằm ngủ thì Samuel nghe tiếng ai đang gọi mình. Cậu chạy đến chỗ ông Hê-li, nhưng ông nói ông không có gọi cậu. Me voici, maître. Hein? Quoi? Vous m'avez appelé? Non, je ne t'ai pas appelé. Pas du tout. Tente de te coucher, mon garçon. Ah. Samuel. Qu'est-ce qui se passe? Vous m'avez appelé, maître. Hein? Pourquoi veux-tu que je t'appelle? Vous avez prononcé mon nom. Non. Oh, s'il te plaît, Samuel, je suis fatigué. Retourne dans ton lit. Samuel. Chuyện này xảy ra lần thứ hai, và khi đến lần thứ ba, ông Hê-li chỉ cho Samuel trả lời rằng: Hỡi Đức Giê-hô-va, xin hãy phán, kẻ tôi tới Ngài đương nghe. Samuel, tu es bien trop jeune pour être appelé. Et maintenant, Samuel, fais bien attention. Tu vas retourner te coucher. Si la voix se fait entendre encore, réponds: Parle, Seigneur, je suis ton humble serviteur. Hein? Samuel. Khi Samuel trả lời như thế, Đức Giê-hô-va đã nói chuyện với Je suis cậu. ton humble serviteur.
Samuel, j'ai déjà averti Élie et ses enfants pour qu'ils se purifient. Ils ne m'ont pas entendu. Aussi, le jour du jugement approche pour Élie et les siens. Các em có biết Đức Giê-hô-va đã nói gì với cậu Samuel không? Đức Chúa Trời nói với Samuel rằng Ngài sẽ trừng phạt gia đình của ông Hê-li như Ngài đã cho biết trước đó. Vào sáng hôm sau, Samuel rất sợ và cậu không dám kể với ông Hê-li về những gì Đức Giê-hô-va đã nói với cậu. Nhưng ông Hê-li đã năn nỉ Samuel: xin con chớ giấu chia cùng ta hết. Je ne peux pas. Oh, allons, dis-moi ce qu'il t'a dit, Samuel. Est-ce à mon sujet ou au sujet de mes fils? Il a dit qu'il vous avait déjà averti. Dis-moi tout ce qu'il t'a dit. Il a dit que le jour de votre jugement est arrivé, que maintenant c'est trop tard. Oh, Élie, Vì pourquoi thế, n'avez-vous pas Samuel đã kể cho ông Hê-li mọi điều Đức Giê-hô-va đã nói với mình, giống như những gì nhà tiên tri của Đức Giê-hô-va đã báo cho ông Hê-li. Ông Hê-li đáp lại rằng nguyện Đức Giê-hô-va làm điều đẹp ý Ngài. Mais toi, Samuel, tu viens de recevoir ce que j'ai attendu toute ma vie. Serre-le bien, Samuel. Là! Regarde! Les Philistins! Les Philistins n'entreraient pas ici, n'est-ce pas? Oh, s'il te plaît, Samuel, agenouille-toi et prie. Oh, c'est vous! Les Philistins sont superstitieux. Quand ils verront l'arche, ils s'enfuiront. Oh, vous ne pouvez mêler l'arche à cette bataille! On va pas se laisser égorger comme des moutons. Hophni, Phinéas, non, ne faites pas ça! Je vous en supplie, non! Non! Vous ne ferez pas ça! Arrêtez! Vous n'entrerez pas! Non! Élie! Quelles sont les nouvelles, soldats? Dépêche-toi! 4000 Israélites sont morts. Oh! Vos fils, Quoi, mes fils? Parle! ils ont été tués. Oh non! Hophni! Phinéas, non! L'arche, maître. Les Philistins se sont emparés de l'arche. Cuối cùng Hophni và Phinea đã bị giết và ông Hê-li cũng chết. Trong lúc ấy, Samuel trở nên khôn lớn, Đức Giê-hô-va ở cùng người.
Samuel đến tuổi thanh thiếu niên, đó là một giai đoạn quan trọng trong đời sống của một người trẻ. Theo các em, có dễ dàng để Samuel tiếp tục làm điều đúng, ngay cả khi những người xung quanh ông đều làm điều sai trái không? Dù không dễ dàng chút nào, nhưng Samuel của chúng ta đã trung thành phục sự Đức Giê-hô-va trong suốt cuộc đời của cậu. Còn các em thì sao? Bây giờ và mai sau khi lớn lên, các em có muốn giống ông Samuel không? Các em sẽ tiếp tục làm điều đúng chứ? Các em sẽ tiếp tục vâng giữ những điều dạy dỗ trong Kinh Thánh và những điều cha mẹ, các anh chị hướng dẫn của các em dạy không? Nếu các em làm được như thế, thì Đức Chúa Trời, cha mẹ các em cùng các anh chị cũng sẽ rất vui vì các em đã rất biết vâng lời